Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Ân Hận của tác giả Bích Lương. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên ủng hộ kênh bằng cách nhấn đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video bên dưới nhé. Còn bây giờ, sự diễn đọc của Thu Hà xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Buổi chiều hè oi ả, ánh nắng cuối ngày hắt nghiêng qua ô cửa sổ, dọi xuống nền gạch lạnh lẽo. Trong căn phòng nhỏ bừa bộn đồ chơi trẻ con, tiếng khóc ngằn ngặt của đứa bé vừa ru ngủ vừa quấy phá càng làm không khí thêm ngột ngạt. Phương mệt mỏi lau mồ hôi trên trán, vừa dỗ con nhỏ vừa liếc nhìn Thế đang ngồi bên bàn ăn, tay cầm điện thoại lướt qua các trang mạng xã hội. Con còn bé thế này, ai trông mà anh bảo em đi làm? Anh nghĩ em muốn ở nhà lắm đấy à? Phương cất tiếng, giọng pha lẫn sự ấm ức và bực dọc. Cô không thể kìm nén nữa. Suốt ngày quanh quẩn với hai đứa con, mệt mỏi không lúc nào dứt. Vậy mà Thế còn vô tâm trách móc. Thế ngẩng lên, đôi mắt hiện rõ vẻ khó chịu. Anh liếc nhìn cô rồi nhếch miệng. Mẹ nói để mẹ lên trông thì cô không chịu. Tôi bảo gửi bớt một đứa về quê, cô cũng không chịu. Rốt cuộc cô muốn cái gì đây? Cô nói mẹ ra đi. Phương thở dài, đôi vai gầy rung nhẹ, giọng cô run rẩy pha chút bất lực. Anh cũng thừa hiểu em với mẹ không hợp. Mẹ lớn tuổi rồi, cách chăm cháu của mẹ không hợp khoa học. Anh bảo em làm sao mà yên tâm giao cho mẹ. Còn em nuôi, em không giao cho ai cả. Thế bật cười, tiếng cười lạnh lùng đầy chế giễu. Chuyện buồn cười nhỉ? Cô làm như một mình cô biết chăm con đấy. Cô giỏi quá nên hai đứa con cô mới suốt ngày đi viện đấy. Cô giỏi thì tự đi mà chăm, đừng có nhờ tôi. Phương quay ngoắt lại, ánh mắt đỏ hoe, giọng bức xúc không kìm được. Con tôi? Vậy nó không phải là con anh à? Tự mình tôi đẻ được chắc? Thế lắc đầu, tay đẩy cái ghế kêu ken két. Chắc thế. Không phải tại cô hậu đậu à? Tôi đã bảo phòng ngừa thêm 3 năm nữa rồi hãy sinh. Thế mà cùng lúc tòi ra hai con vịt rời, khóc điên hết cả đầu. Tôi chán cái cảnh này lắm rồi. Phương chết lặng. Tiếng khóc của con nhỏ càng làm tim cô thắt lại. Căn nhà vốn chật hẹp nay bỗng trở nên ngột ngạt hơn bao giờ hết. Ánh nắng ngoài sân dần tắt, nhường chỗ cho bóng tối tràn vào. Trong khoảng không ấy, Phương như cảm thấy rõ ràng mình đang gánh cả một tảng đá lớn đè lên vai, vừa là trách nhiệm, vừa là nỗi đau từ sự vô tâm của người chồng. Cô quay lại giường, bế đứa nhỏ lên, vỗ nhẹ nhẹ vào lưng con. Đôi mắt cô trĩu nặng nhưng không có nước mắt. Vậy là anh chẳng coi con là con anh, còn tôi thì chỉ như người đẻ thuê. Cô nghĩ, môi khẽ mím chặt. Trong căn phòng nhỏ, tiếng quạt máy chạy ro như cố lấp đi sự im lặng đầy ngột ngạt. Thế đứng vắt dậy, khuôn mặt hầm hầm, xỏ vội đôi dép đá mòn đế. Tao chán lắm rồi, cứ sống mãi cái cảnh này thì điên mất. Ta đi nhậu đây, ở nhà mà lo lấy thân mình đi. Hắn buông một câu gọn lọn rồi lấy xe lao vút ra khỏi con hẻm. Tiếng động cơ rền rĩ phá tan bầu không khí tĩnh lặng chiều tà. Bóng Thế mất hút, bỏ lại Phương đứng như trời trồng giữa căn phòng lộn xộn. Mấy chiếc tã còn vứt vương vãi, tiếng khóc ngằn ngặt của hai đứa nhỏ. Phương ngồi bệt xuống giường, đôi tay run run ôm lấy mặt, nước mắt lã chã rơi trên khuôn mặt hốc hác. Tủi thân, bất lực và mệt mỏi chồng chất suốt bao nhiêu ngày qua như bùng lên thành từng đợt sóng trong lòng cô. Tiếng khóc ré lên của Sâu khiến cô giật mình tỉnh khỏi cơn bần thần. Cô vội ôm con dỗ dành. Ngoan nào, để mẹ pha sữa cho con uống nhé. Bước về phía bếp nhỏ xíu với đôi chân run rẩy, Phương mở nắp hộp sữa đã gần cạn đáy. Chỉ còn một chút bột trắng là tả rơi ra, chẳng đủ để đầy nổi bình sữa. Cô cố gắng gạt nước mắt, khuấy đều chỗ sữa ít ỏi với nước ấm. Nhìn hai đứa trẻ con thơ ngây, đôi mắt trong veo chẳng hiểu chuyện gì, lòng Phương quặn thắt như ai bóp nghẹt. Không có tiền đúng là nhục thật. Câu nói thoát ra từ trong hơi thở nghẹn ngào, như tự trách chính mình. Gió từ ngoài hắt vào ô cửa sổ mong manh, kéo theo hơi nóng hầm hập của mùa hè. Bất giác cô ngồi phịch xuống chiếc chiếu sách,
Ánh mắt thất thần nhìn về khoảng không trống rỗng. Trí óc Phương dội lại những kỷ niệm cũ. Ngày cô còn là cô nhân viên kinh doanh sáng sủa, tự tin. Khi ấy Thế xuất hiện trong cuộc đời cô như một người hùng. Anh săn sóc từng chút một. Lúc mưa anh đội mưa mang áo đến. Khi nắng anh mang cho cô chai nước mát. Đôi mắt luôn ân cần. Lúc ấy cả thế giới trong mắt cô chỉ còn mỗi Thế. Ngày đưa Thế về ra mắt, hình ảnh bố ngồi trên chiếc ghế tre ngoài hiên. Nhìn Thế từ đầu đến chân rồi khẽ lắc đầu, như vẫn còn nguyên trong tâm trí. Giọng ông trầm rõ từng lời. Thằng này không trung thực đâu, bố nhìn qua là biết. Câu nói ấy Phương nghe đi nghe lại bao nhiêu lần, nhưng vẫn cố chấp gạt đi. Bố không hiểu anh ấy đâu. Phương đã kiên quyết bỏ ngoài tai tất cả, một mực đi theo Thế, nghĩ rằng tình yêu sẽ thắng tất cả. Ngày cô bỏ nhà theo Thế, bố chỉ lặng im chẳng nói lời nào, đôi mắt trĩu buồn dõi theo bước chân con gái khuất dần. Phương tưởng rằng khi sinh con, ông sẽ nguôi ngoai rồi cũng sẽ chấp nhận. Nhưng đời không như cô nghĩ. Chưa kịp nhận ra được sự tha thứ của bố, những trận cãi vã trong hôn nhân đã ập đến như một cơn bão. Đỉnh điểm là khi cô mang thai đôi, người mệt nhoài vì nghén nặng, phải nghỉ làm. Lúc ấy Thế trở thành trụ cột duy nhất của gia đình. Nhưng thay vì cố gắng, anh bắt đầu tỏ ra bực bội và trách móc cô đủ điều. Sâu và Nhím, hai đứa nhỏ sinh ra yếu ớt, ốm đau liên miên. Hết tiền viện phí lại đến tiền sữa bỉm. Phương chẳng còn cách nào ngoài cố gắng từng ngày. Nhưng sự kiệt quệ về tài chính đã biến tổ ấm của cô thành những cuộc cãi vã không hồi kết. Mỗi lần cô mở miệng nhắc đến chuyện chi tiêu, Thế lại cau có, lớn tiếng, như muốn át đi tiếng khóc trẻ con trong nhà. Cô không làm được gì thì im đi, một mình tôi gánh sao nổi cái nhà này. Ngoài hiên trời đã tối hẳn, bóng đèn điện vàng vọt hắt xuống gian phòng nhỏ, càng làm thêm phần u ám. Hai đứa trẻ sau khi được chút sữa ít ỏi cũng đang ngủ, hơi thở đều đều trong vòng tay mẹ. Phương ngồi im, đôi mắt nhìn chăm chăm ra ngoài khoảng sân đen như mực. Gió thổi hiu hiu, mang theo cái lạnh lẽo len lỏi vào lòng người. Giờ đây cô mới thấy thấm thía câu nói cá không ăn muối cá ươn, con cãi cha mẹ trăm đường con hư. Nếu ngày đó cô nghe lời bố, cuộc đời cô có lẽ đã khác. Nhưng hối hận lúc này còn có nghĩa lý gì? Một giọt nước mắt nữa lại lăn dài trên gò má hốc hác. Cô cúi xuống ôm hai đứa con vào lòng, thì thầm trong nước mắt: chỉ cần có các con, mẹ sẽ không bỏ cuộc đâu. Ác mộng thực sự bắt đầu khi mẹ chồng cô từ quê lên chăm cô ở cữ. Phương sinh mổ, vết thương còn đau, nhưng Sâu và Nhím thì rất quấy. Một tay cô ôm Nhím, tay kia bế Sâu. Mẹ chồng chẳng những không giúp mà còn thường xuyên trách móc: ngày xưa tôi sinh xong 2 ngày đã làm hết việc nhà, còn phải đi gặt lúa, bây giờ còn sướng chán. Thế nhưng khi Thế đi làm về, bà lại trở thành một người mẹ chồng hoàn hảo. Bà vừa bế cháu vừa làm việc nhà, miệng cười nói ngọt ngào: mẹ mẹ con. Chồng cô không hiểu, luôn tin lời mẹ mình và cho rằng Phương lười biếng. Dù cô có giải thích như thế nào, anh cũng không tin mẹ anh lại là người như vậy. Phương nghĩ chỉ cần chịu đựng 1 tháng bà sẽ về quê. Nhưng trong bữa cơm, mẹ chồng bất ngờ nói: tao thấy cái Phương cực quá, tao sẽ ở thêm 1 tháng nữa. Phương lặng người, cơn ác mộng thực sự bắt đầu từ đây. Con cô mới hơn 1 tháng mà mẹ chồng đã bón bột cho ăn. Phương đi chợ về bắt gặp cảnh tượng ấy, may mà về kịp, nếu không chẳng biết chuyện gì sẽ xảy ra. Cô giải thích rằng trẻ nhỏ như vậy chưa thể ăn dặm, nhưng mẹ chồng lại phản bác: chúng nó đói, chúng nó đòi ăn. Ngày xưa tôi cũng cho chồng cô ăn như thế, mà giờ nó vẫn lớn phổng phao đấy thây. Cổ đúng là trứng mà còn đòi khôn hơn vịt. Không chỉ vậy, bà còn mách với chồng cô rằng Phương mắng chửi đuổi bà về quê. Chồng cô tất nhiên là đứng về phía mẹ mình. Anh trách mắng Phương và hai người cãi nhau một trận long trời lở đất. Phương khóc rất nhiều, nhưng trong cơn tuyệt vọng,
Cô may mắn có được sự an ủi từ chị chồng. Chị luôn bênh vực Phương mỗi khi vợ chồng cô xung đột, thậm chí còn giấu giếm đưa cho cô vài trăm để mua đồ ăn cho đỡ thèm. Nhiều lúc Phương muốn ôm con về với bố, nhưng cô không đủ can đảm. Ngày đó cô đã cương quyết chạy theo tiếng gọi của con tim, bỏ lại người bố già cô đơn lầm lũi. Bây giờ cô còn mặt mũi nào để trở về gặp ông nữa. Quay lại thực tại, Phương cẩn thận lấy gối chắn xung quanh hai đứa trẻ chạy ổ đi cắm cơm. Mắt cô không rời khỏi hai đứa con, nước mắt lặng lẽ rơi. Tối khuya thế mới về nhà trong tình trạng say khướt. Vào giường nôn mửa rồi ngủ mê mệt, không biết trời trăng gì cả. Phương vừa lau dọn bãi nôn, vừa lọ mọ pha sữa cho con. Chốc chốc Sâu và Nhím lại ọ ẹ đòi bế. Không đêm nào cô được ngủ trọn vẹn. Hôm sau là chủ nhật, Phương định nhờ Thế trông con để mình dọn dẹp nhà cửa. Nhưng hơn 8 giờ sáng, Thế thức dậy thay quần áo, chuẩn bị đi đâu đó. Phương hỏi: "Hôm nay anh cũng đi làm à?" "Không, tôi đi câu cá với tụi thằng Dũng. Bọn nó rủ đi câu làm vải lon luôn." Phương nài nỉ: "Hay là để dịp khác đi anh. Hôm nay anh trông giúp con cho em, rồi để em dọn nhà đi chợ mua thức ăn để sẵn trong tủ lạnh. Bọn nhỏ quấy quá, em cũng không có thời gian làm được gì cả." Thế gạt phắt đi: "Không, anh hứa với bọn nó rồi. Em cứ để con đấy, rồi làm việc thôi. Cái nhà bé tí, bọn nó có bỏ đi đâu được mà lo." Phương thở dài: "Sâu và Nhím mới được 3 tháng, sơ sẩy một chút là nguy hiểm lắm. Anh ở nhà giúp em hôm nay có được không?" Thế nghe vậy trong lòng muốn đi cũng chững lại. Nhưng ánh mắt nheo nhéo của hai đứa nhỏ khiến anh mềm lòng. Anh miễn cưỡng gọi cho Dũng để từ chối: "Dũng à, tao có việc bận rồi, không đi được. Bọn mày cứ đi trước đi." Đầu dây bên kia Dũng gắt lên: "Cái thằng này, hôm qua đã thống nhất cả rồi, giờ lại không đi là sao? Hay là con vợ mày lại cằn nhằn gì đúng không? Ôi giời ơi, mày lại đi sợ nó đấy à?" Thế ngượng ngùng đáp: "Không phải sợ, nhưng mà hai đứa nhỏ quấy quá, tao phải phụ trông nó để vợ đi chợ nấu ăn. Thôi để lần khác đi với bọn mày sau nhá." Dũng cười nhạo: "Ôi dào ơi, cơm nước là việc của đàn bà, có mỗi việc đó mà cũng không xong thì vứt đi. Vợ tao mà láo là tao tát cho vỡ mồm, ở đấy mà chăm với nom cái gì. Thôi bỏ đi, đi với bọn tao đi. Hôm nay có mấy con hả ngon lắm, không đi thì hối hận cả đời đấy." Thế lưỡng lự: Nhưng mà..." "Thôi, nhưng nhị gì nữa, nhanh lên. Mày không đi là thằng hèn đấy." Thế im lặng một lúc rồi đáp: "Thôi được rồi, đợi tao sang ngay." Dũng cười lớn: "Phải thế chứ, đàn ông phải cứng rắn lên, nhà là phải có nóc." Tắt máy, Thế quay sang nói với Phương: "Em đi chợ nhanh lên, tí anh có việc phải đi với sếp." Phương thắc mắc: "Việc gì thế hả anh?" Thế gắt gỏng: "Việc của anh thì làm sao mà em biết được. Thôi thôi, nhanh cái chân lên, không anh lại bị mắng bây giờ." Phương thở dài nhẹ nhàng hỏi: "Anh đi với bạn đúng không? Chẳng lẽ vợ con anh không quan trọng bằng bạn bè hả? Họ có ở với anh cả đời đâu, anh không thể dành một ngày để cho vợ con anh được sao?" Thế mất kiên nhẫn, giọng lạnh lùng: "Anh đã bảo là anh đi với sếp mà, đừng có dạy đời anh. Đàn bà thì an phận thổ thường, lo cho con cái đi, bớt nói lại." Phương không chịu nổi nữa, cô đáp lại: "Tại sao em không được quyền nói? Em là vợ anh, là mẹ của con anh cơ mà." Thế cắt ngang lời cô, giọng đầy sự khinh miệt: "Cô là vợ chứ không phải là mẹ tôi. Đến mẹ tôi còn không quản nổi tôi nữa là cô lấy tư cách gì mà xét nét tôi chứ? Tôi đi với bạn đấy thì làm sao? Tôi nai lưng ra làm nuôi cô nên biết điều một chút, bớt cào nhào đi." Nói xong Thế đi thẳng đến lấy chìa khóa xe định phóng đi. Phương giữ tay anh lại lớn tiếng: "Anh ở nhà trông con đi." Thế trừng mắt: "Bỏ ra." Phương kiên định: "Nếu hôm nay anh cương quyết đi thì chúng ta ly hôn đi, em không chịu nổi nữa rồi." Dứt lời cô buông tay anh ra để anh tự do lựa chọn. Nhưng Thế vốn chẳng mảy may nhận ra sự quan trọng của Phương, cũng không tha thiết gì với hai đứa con gái. Anh nhếch mép lạnh lùng phóng xe đi. Trong đầu anh, Phương chỉ là người phụ thuộc, chẳng thể nào rời bỏ anh. Ly hôn cô lấy gì mà sống?
Anh nghĩ thầm và tiếp tục lao đi, để lại Phương cùng hai đứa con trong căn nhà trống trải. Nhưng thế đã lầm. Khoảnh khắc anh dỗ ga khỏi nhà, trái tim Phương cũng đã lên tiếng. Cô quyết định giải thoát cho bản thân và cho Thế. Phương bế hai con ra quán cơm đầu đường, mua một phần cơm. Về nhà cô ngồi ăn ngon lành, cảm giác như lâu lắm rồi cô mới có được một bữa cơm no nê. Sau đó cô cẩn thận xếp vali quần áo, bế hai đứa con và rời đi trong hôm đó. Về phần Thế, đi câu cá chỉ là cái cớ. Anh cùng đám bạn kéo nhau đi hát hò, rồi mỗi người chia nhau vui vẻ bên những cô gái trẻ trung gợi cảm. Trong vòng tay người lạ, Thế như lạc vào thiên đường, quên mất bản thân mình đã là người có gia đình, quên mất những lời hẹn trăm năm với người vợ tần tảo. Sau cơn hoang lạc, Thế trở về nhà trong tình trạng lâng lâng. Thấy cửa nhà không khóa, anh khó chịu lớn tiếng chửi. Cô làm cái trò gì vậy? Để cửa nhà như thế này hả? Nhưng chẳng có ai trả lời. Anh bước vào căn nhà trống trơn, lạnh ngắt, không bóng dáng vợ con đâu cả. Lúc này Thế mới cảm nhận được sự trống rỗng và lo lắng lạ thường. Anh nhìn quanh không thấy Phương và hai con đâu cả. Một nỗi sợ hãi mơ hồ bắt đầu dâng lên trong lòng anh. Thế nhớn mắt nhìn điện thoại, kim giờ đã chỉ qua con số 3 giờ sáng. Anh tự hỏi, giờ này Phương đi đâu? Chẳng lẽ cô ấy đã bỏ nhà đi thật? Nhưng suy nghĩ đó đã nhanh chóng bị gạt đi. Thế tự nhủ, Phương làm gì còn người thân nào để nương tựa? Mẹ cô mất sớm, hai bố con lầm lũi sống cùng nhau. Anh chắc chắn cô sẽ không về nhà bố. Thế cười nhạt nghĩ thầm, được rồi, để tôi xem cô đi được bao nhiêu lâu. Cái sai của người phụ nữ là quá tin tưởng vào người đàn ông của mình, còn cái sai của người đàn ông là xem thường người phụ nữ bên cạnh. Cả Thế và Phương đều mắc phải những sai lầm ấy, để rồi hôn nhân của họ rơi vào ngõ cụt như ngày hôm nay. Sáng hôm sau Thế thức dậy, vẫn đi làm như bình thường, chẳng chút lo lắng về việc đêm qua ba mẹ con Phương đã ở đâu. Trong lòng anh chỉ nghĩ hôm nay cô sẽ về, và khi đó anh sẽ mắng cho cô một trận, bắt cô xin lỗi đàng hoàng mới cho vào nhà. Nhưng mọi chuyện không như Thế nghĩ. Tan làm Thế trở về, căn nhà vẫn chìm trong màu đen tối, không gian yên lặng đến lạnh lẽo. Cơn giận bốc lên, Thế bấm điện thoại gọi cho cô, nhưng tất cả chỉ là tiếng tổng đài vang lên. Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được, xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Thế nghiến răng chửi thầm, được, có giỏi thì đi luôn đi, đừng có mà về nữa. Tối hôm đó Thế mua tạm hộp cơm, nhưng cơm tiệm làm sao sánh được với 3 bữa cơm Phương nấu. Vốn dĩ kén ăn, chưa ăn được nửa hộp, Thế đã vứt sang một bên. Bực bội, đốt thuốc liên tục, trong lòng anh tràn đầy khó chịu. Một ngày, 2 ngày trôi qua, nhưng bóng dáng mẹ con Phương vẫn bặt vô âm tín. Những ngày đầu ai rủ đi đâu Thế cũng có mặt, cuộc vui nào anh cũng tham gia đúng giờ. Không vợ, không con, Thế thấy mình tự do làm điều mình thích, chẳng cần bận tâm điều gì cả. Cuộc sống cứ như thể trong mơ. Nhưng đến cuối tuần mọi thứ bắt đầu khác đi. Nhà cửa bừa bộn không ai dọn, chén bát bẩn chồng chất, quần áo trong chậu đầy ứ chẳng ai giặt. Cơm tiệm Thế cũng đã ngán đến tận cổ. Lúc này hình bóng Phương dần dần hiện lên trong tâm trí của anh. Anh bắt đầu nhớ đến những mâm cơm vừa miệng cô nấu, những bộ quần áo được ủi phẳng phiu, đôi giày được cô đánh bóng loáng. Cảm giác thiếu vắng và trống rỗng khiến anh bất giác buồn bã. Thế tìm đến men rượu để giải sầu, nhưng cô gái đẹp bên cạnh chỉ khiến anh vui vẻ nhất thời. Khi trở lại căn phòng một mình, cảm giác trống trải lại càng rõ rệt. Dù lòng tự trọng vẫn che lấp tất cả, Thế cố chấp không đi tìm Phương. Anh cố gắng phớt lờ mọi thứ, nhưng thực tế thì những điều giản dị mà cô từng làm cho anh giờ đây lại là điều khao khát nhất. Vừa hay đến ngày Thế lãnh lương, cầm tiền trong tay nhưng không còn vợ con bên cạnh, căn nhà trống trải
khiến anh nhận ra rằng sự cô đơn của chính mình. Thế tiếp tục lao vào ăn chơi cùng đám bạn bè. Trong vòng 1 tuần đã tiêu gần hết cả tháng lương. Cơm ngoài nuốt không nổi, quần áo đem thuê giặt, lúc lấy về thì thiếu cái này cái kia. Nhưng vì tính càn nể, Thế không dám nói ra. Lúc này anh bắt đầu nhận ra người vợ mà mình từng chê trách lại thực sự cần thiết. Nhưng bây giờ cô ấy đi đâu? Thế cầm điện thoại gọi cho chị Bình. Chị Bình à, mấy hôm nay vợ em có gọi cho chị không? Không, sao thế? Không có gì. Chị Bình nghiêm giọng. Hai đứa lại cãi nhau rồi đúng không? Được rồi, để tí nữa tao sang. Thế thở dài. Mẹ con nó bỏ đi 2 tuần nay rồi, không thấy về. Chị có biết nó đi đâu không? Chị Bình mắng thẳng. Mày lại ỷ làm được mấy đồng bạc mà mắng chửi nó chứ gì? Không, em có mắng chửi gì đâu. Nó dỗi tự bỏ đi ấy chứ. Chị Bình quát lớn trong điện thoại. Tao còn lạ gì mày? Nó ở nhà chăm con cực bỏ mẹ ra, mày không biết thương có lên giọng mắng mỏ. Giờ nó không chịu được, nó đi rồi để mày sống một mình cho biết cảnh. Thế bực mình cãi lại. Chị là chị em hay là chị nó mà bênh nó ghê thế? Nó cũng có vừa đâu. Tiều hoàng bỏ mẹ ra, đưa bao nhiêu cũng không đủ. Gặp mặt là đòi tiền như em nợ nhà nó ấy. Chị Bình hỏi lại giọng đầy mỉa mai. Thế bình thường mày làm được bao nhiêu tiền 1 tháng? Thế trả lời. Hơn 10 triệu. Nói chung là từ 12 đến 15 triệu, nhưng ít khi vượt qua 15 lắm. Chị Bình cười lớn. Tao cười mày đấy. 15-16 triệu mày đưa cho nó mà mày làm như là lớn lắm. Mày có biết thực phẩm bây giờ đắt đỏ như thế nào không? Cầm 100.000 ra chợ mua được gì? Chưa kể mắm muối, dầu gội, sữa tắm, gạo ga, các thứ khác nữa. Mày tưởng vợ mày cầm tiền sướng lắm à? Phải suy nghĩ đong đếm làm sao để đủ chi tiêu cho cả tháng. Thế cãi. Nhưng mà em đi làm cũng mệt lắm chứ. Chị nghĩ ngồi không mà làm ra tiền được đấy à? Tao không có nói là mày không cực, nhưng vợ mày còn cực nhọc gấp mấy lần. Chăm con nhỏ mệt lắm, chả sung sướng gì đâu. Tao là mẹ rồi, tao hiểu rõ. Nếu con ngoan may ra còn thở được, chứ nó cứ quấy như nhím với sâu thì có mà mệt bỏ xử ra. Thế giờ tao hỏi, giữa đi làm và giữ con, mày chọn cái nào? Thế Phì cười. Chị cứ nói quá lên. Ngày xưa các cụ sinh cả chục đứa vẫn nuôi được đấy thôi. Ngày xưa khác, bây giờ khác, có giống nhau đâu mà mày so sánh. Mày có suy nghĩ như vậy thì sống một mình đi cho giải nợ. Thôi tao tắt máy đây. Thế nghe vậy vội níu lại. Mà chị đang làm gì đấy? Sang dọn nhà cho em đi, sẵn tiện đi chợ nấu cơm cho em ăn luôn. Ăn ngoài chả ra cái gì cả. Chị Bình từ chối thẳng thừng. Thôi tao bận lắm, chả rảnh đâu mà sang cho mày. Thuê giúp việc theo giờ mà dọn đi. Vậy thế nhá. Nói xong chị Bình tắt máy, thở dài thườn thượt. Tiền đâu mà thuê với mướn, còn cơm thì nhìn thôi đã thấy sợ rồi. Anh liếc nhìn đống hỗn độn trong nhà, tặc lưỡi sắn tay áo lên bắt đầu dọn dẹp. Chỉ là dọn nhà thôi mà, có gì ghê gớm đâu chứ. Nhưng sự thật thì khác xa với tưởng tượng. Căn nhà nhỏ nhưng dọn mãi vẫn không xong, hết chỗ này đến chỗ kia. Cái chậu quần áo to đùng đùng, toàn áo sơ mi trắng để lâu ngày đã thâm kim, lại còn bốc mùi khó chịu. Thế vò đến rã cả tay mà vẫn không sạch. Anh buột miệng. Phương ơi, sao giặt cái này mãi không sạch? Nói xong không ai trả lời. Thế cười nhạt một cái. Phương đi rồi, ở đây đâu mà gọi chứ. Mũi anh bỗng cay cay, hình như tim cũng đang nhói lên một chút. Thế rửa tay bước ra ngoài cửa, đốt một điếu thuốc, kéo một hơi thật dài. Đôi mắt anh nhìn xa xăm, làn khói trắng bao lấy gương mặt rồi cũng nhanh chóng tan biến. Giống như những cuộc vui kia, sau tất cả chỉ còn lại một mình anh mà thôi. Chiều hôm đó, Thế lấy xe chạy sang nhà chị Bình ăn cơm. Khi anh đến nơi đã hơn 4 giờ chiều. Anh Thái, chồng chị Bình vừa đi làm về. Anh Thái là giám đốc của một công ty may mặc, thu nhập mỗi tháng mấy chục triệu. Thấy anh Thái về, Thế định rủ anh rể đánh vài ván cờ trong lúc đợi chị Bình làm cơm. Nhưng anh Thái từ chối. Thôi cậu ngồi chơi với các cháu đi, anh vào xem giúp chị cậu nấu ăn như thế nào. Thế ngạc nhiên.
Một mình chị ấy nấu không được hay sao mà anh phải phụ? Anh Thái cười hiền. Tất nhiên là nấu được chứ, nhưng có anh phụ cô ấy sẽ vui hơn thôi. Thôi cậu ngồi chơi đi, anh chị nấu nhanh lắm. Thế ngạc nhiên anh nghĩ, đường đường là một giám đốc, làm một tháng mấy chục triệu đồng mà đi làm về còn phải vào bếp, sao lại vất vả thế nhỉ? Để giải đáp những câu hỏi trong lòng, Thế đi vào gần bếp nhìn xem họ làm gì. Anh thấy anh Thái đang làm cá, còn chị Bình ngồi gọt rau củ. Hai người trò chuyện vui vẻ. Anh Thái hỏi chị: em hôm nay ở nhà có gì vui không? Thế thầm nghĩ: ở nhà thì có gì vui, suốt ngày quanh quẩn bếp núc, có đi đâu đâu mà biết. Thế mà chị Bình cười trả lời anh Thái: hôm nay em đi chợ gặp lại bạn cũ, bọn em đi uống nước rồi đi ăn, kể lại chuyện ngày xưa đi học, vui lắm anh ạ. Mà cậu ấy bây giờ làm bên công ty dệt Hoa Mai đó anh. Cậu Đức đấy có phải không em? Hôm trước anh gặp cậu ấy sang công ty anh hợp tác, nhưng bận quá, chỉ chào hỏi mấy câu rồi thôi. Vâng, anh Đức anh ạ. Nghe cậu ấy nói vừa mua nhà ở gần chợ, vợ cậu ấy xinh ghê, nói chuyện cũng dễ thương nữa. Cô ấy bằng tuổi em mà nhìn trẻ hơn em nhiều. Đây, anh nhìn đôi mắt em đây này, đã có nếp nhăn rồi đấy. Thế nhíu mày: Đức chẳng phải là người yêu cũ của chị Bình hay sao? Sao chị ấy dám nói chuyện như vậy với anh Thái nhỉ? Mà anh Thái không ghen hay sao? Anh Thái mỉm cười nói: cô ấy làm sao mà trẻ hơn em được. Anh thấy em xinh hơn nhiều, lại còn nấu ăn ngon khéo léo, chẳng ai qua nổi vợ anh đâu. Chị Bình cười tít cả mắt: thôi đi, em tự biết nhan sắc của mình như thế nào mà. Anh đừng có mà làm em ảo tưởng. Anh nói thật mà. Trong lòng anh, vợ anh là đẹp nhất. Đôi mắt chị Bình sáng ngời hạnh phúc. Chị còn ném cọng rau vào người anh Thái. Hai người cứ như là mới yêu nhau, dù đã lấy nhau hơn chục năm. Từ khi lấy nhau, Thế chưa từng ngọt ngào với Phương như thế. Cả đến giờ cơm, anh Thái phụ chị Bình sắp cơm ra mâm, rồi đem chai rượu ra rủ Thế làm vài ly cho ấm bụng. Nửa tháng nay Thế mới được ăn cơm gia đình. Anh liền ăn 2 bát lớn. Ăn xong chị Bình lên phòng với bọn nhỏ học bài. Dưới nhà chỉ còn 2 người đàn ông. Anh Thái hỏi: thế vợ chồng cậu sao rồi? Thế uống cạn ly rượu rồi trả lời: nó ông con bỏ đi rồi, em cũng chả biết là đi đâu nữa. Sao cậu không đi tìm mợ ấy? Một thân bồng bế 2 đứa con rồi ăn ngủ ở đâu? Thế cũng muốn đi tìm Phương, nhưng vẫn cứng miệng: mặc kệ nó, đi được thì về được, em không quan tâm. Anh Thái cười cười: vậy từ lúc mợ ấy đi, cậu thấy cuộc sống độc thân như thế nào? Em thấy bình thường. Có thật là bình thường không? Sao anh thấy cậu không bình thường chút nào cả? Trong lòng cậu như thế nào, cậu là người hiểu rõ nhất. Nhưng anh có vài lời góp ý với cậu như thế này: phụ nữ vốn thiệt thòi hơn chúng ta rất nhiều. Họ hy sinh sức khỏe để sinh con cho chúng ta, bỏ cả sự nghiệp để lui về làm hậu phương cho chúng ta phát triển. Vì vậy phải yêu thương, trân trọng vợ mình cậu ạ. Nhiều người họ hỏi anh tại sao làm giám đốc mà việc lớn nhỏ gì cũng hỏi ý kiến vợ. Anh chỉ cười và trả lời họ rằng vợ là người kề vai sát cánh với mình, là người cùng mình đồng cam cộng khổ, thì mình phải tôn trọng cô ấy, nhẫn nhịn cô ấy cũng chẳng có gì sai. Sợ vợ không phục, để vợ mình khóc thì mình mới đáng suy nghĩ cậu ạ. Cậu là một người thông minh, chắc cậu cũng đã hiểu khúc mắc của mình ở đâu rồi phải không? Thế cúi mặt thở dài. Anh Thái lại nói: muốn hôn nhân hạnh phúc, phải đứng ở vị trí của nhau mà suy nghĩ, phải hạ cái tôi của mình xuống, phải biết đâu là bạn, đâu là bè. Những cuộc vui đó chỉ làm cậu sung sướng trong chốc lát. Một khi cậu sa cơ thất thế hay bệnh hoạn, cũng chẳng có ai ngoài vợ con mình đâu cậu à. Cậu suy nghĩ kỹ những lời anh nói đi. Anh sống hơn nửa đời người, cũng nghiệm ra nhiều điều. Cuộc sống này gia đình vẫn là điều quan trọng nhất. Anh Thái còn nói thêm nhiều điều nữa. Chưa bao giờ thấy anh Thái tâm lý như hôm nay. Vậy mà ngày xưa mẹ cứ chê anh ấy nghèo với xấu. Sau bao nhiêu nỗ lực, bây giờ anh ấy đã ngồi vào ghế giám đốc rồi, lại yêu thương chị Bình vô cùng. Đúng là phụ nữ hơn nhau ở tấm chồng chẳng sai. Hơn 9 giờ tối, Thế tạm biệt anh chị để ra về. Một cơn mưa bất chợt kéo đến, táp vào mặt anh lạnh buốt. Thế chẳng thèm mặc áo mưa,
vì có lạnh lẽo nào bằng nỗi lạnh trong lòng anh lúc này đâu. Chạy rầm rì dưới mưa cả một đoạn đường dài. Hôm sau thấy bị cảm sốt, người anh run cầm cập, phải xin nghỉ làm. Nằm co ro một mình, chẳng ai mua thuốc hay nấu cháo. Thế nhớ lại những lần mình đi uống rượu về bị nôn ói, Phương đã lật đật chạy đi nấu cháo cho anh ăn. Chỉ cần anh ho nhẹ, cô đã chạy ổ đi mua thuốc. Có lần anh còn quát cô: "Để đó, tí tôi uống. Tôi lớn rồi, có phải trẻ con đâu mà cô cứ nói mãi thế. Phiền chết đi được." Giờ đây muốn được phiền như xưa cũng chẳng được. Mấy hôm đau ốm, ăn uống thất thường, Thế gầy đi trông thấy, râu ria lún phún chẳng thèm cạo. Bao thuốc vứt đầy nhà chẳng ai dọn. Tiền cũng hết, Thế gọi cho Dũng vay 1 triệu tiêu tạm. Nhưng Dũng cười ha hả trong điện thoại: "Tao làm gì có tiền mà cho mày vay. Năm nay dịch bệnh, ai cũng khó khăn cả." Thôi tao biết rồi. Mày sao thế? Mấy lần gần đây không thấy mày đi chơi với bọn tao. Hay có hàng ngon nào mày giấu chơi một mình đấy à? Thế rít một hơi thuốc, chán nản trả lời: "Hàng họ gì? Đang chán như con gián đây. Con vợ tao ôm con bỏ đi rồi, đi đâu tao còn chẳng biết nữa là." "Ôi dào ôi, thế thì cho đi luôn đi. Tao ghét nhất là cái loại đàn bà dỗi tí là xách quần áo về nhà ngoại. Mai mốt nó về, mày phải dằn mặt cho một trận cho nhớ. Nhà chứ có phải cái chợ đâu mà muốn đi thì đi, muốn về thì về. Mày có thấy vợ tao không? Tao nói một, nó chả dám nói hai. Nhà phải có tôn ti trật tự, trên dưới rõ ràng. Loạng quạng tao vả cho rơi răng." Mày thì kinh rồi. Thôi tao tắt máy đây." Thế tiếp tục gọi cho vài người bạn nữa, nhưng ai cũng từ chối, nói không có tiền cho Thế mượn. Đúng lúc ấy Thế nhận được giấy triệu tập của tòa án, yêu cầu anh lên giải quyết chuyện ly hôn do Phương gửi đơn. Cầm tờ giấy Thế chết sững. Tờ giấy nhẹ bẫng, sao nặng nề đến thế? Anh ngồi thử rất lâu mới mở miệng cười nhạt: "Hình như anh sai quá rồi." Đúng ngày hẹn, Thế có mặt ở tòa án từ sớm, chỉ mong gặp Phương để xin lỗi và mong cô suy nghĩ lại. Nhưng khi Phương đến, khuôn mặt cô lạnh như băng. Thế vội chạy đến bế lấy bé nhím, định bụng dùng 2 con để níu kéo. Vậy mà Phương nói: "Đây, bế đi cho quen. Ly hôn tôi sẽ giao một đứa cho anh nuôi, cho anh biết nuôi con sung sướng thế nào." Thế nghẹn ngào: Phương, anh biết anh sai rồi. Xin em đừng bỏ anh mà. Anh xin lỗi, anh ngàn vạn lần xin lỗi em. Mẹ con em đừng bỏ anh. Anh xin em mà." Trước những lời cầu xin của Thế, Phương không quan tâm. Cô đi thẳng vào trong một mực muốn ly hôn. Cô còn nói sẽ nuôi một đứa, giao một đứa cho Thế. Nếu Thế muốn nuôi cả hai, cô cũng đồng ý. Lời nói và hành động dứt khoát của Phương làm Thế sợ thực sự. Mồ hôi trên trán anh túa ra như tắm. Nhưng do lần đầu nên tòa vẫn hòa giải, khuyên họ quay lại với nhau. Phương nói: "Anh yên tâm, tôi sẽ trả cho anh sự tự do như anh hằng mong muốn. Lúc ấy muốn ăn muốn ngủ với ai cũng thoải mái hơn nhiều. Chúng ta không có tài sản gì ngoài 2 đứa con nhỏ là Nhím và Sâu. Anh muốn nuôi đứa nào tôi đều chiều theo ý anh." "Phương à, Phương, anh xin em suy nghĩ lại đi. Anh đã biết lỗi của mình rồi. Anh hứa sẽ sửa đổi tất cả như em mong muốn. Em rút đơn lại đi, được không? Chẳng lẽ em nỡ chia cách 2 con, mỗi đứa một nơi sao? Con chúng ta mới có 3 tháng thôi mà." Phương cười khẩy: "Anh cũng biết con còn nhỏ cơ à? Anh cũng biết không nên chia lìa các con cơ à? Sao lúc trước anh luôn mồm, thế tôi gửi Sâu về cho mẹ anh chăm. Lúc đó anh mạnh miệng lắm cơ mà. Bây giờ tự vả vào mặt mình đi. Anh sai rồi. Em tha thứ cho anh một lần đi, Phương. Anh hứa từ đây về sau sẽ đối xử tốt với em và con, không làm em buồn nữa. Anh hứa đó." Phương cười nhếch mép. Cô cười nhưng đôi mắt cũng đã đỏ hoe. "Hứa? Ngày xưa anh đã cũng hứa hẹn nhiều lắm, nhưng rốt cuộc anh có làm được đâu. Tôi ngu một lần là đủ lắm rồi." "Thể à?" "Không,
Lần này anh lấy tư cách để thề với em luôn đấy, Phương. Những ngày qua không có em, anh nhận ra em quan trọng đến nhường nào. Thả cho anh một lần đi. Em xem con nhìn anh kia kìa, nó đòi anh bế kìa. Phương cười tiến đến ghé vào tai Thế, thì thầm mấy chữ: không bao giờ. Dứt lời cô lên chiếc xe đã đậu sẵn. Mặc kệ Thế van xin phía sau, cô phải kiên quyết và dạy cho Thế một bài học thích đáng. Về phần Thế, anh lầm lũi lấy xe chạy về nhà trọ, nằm thử ra đó, nghĩ đến những gì Phương nói. Nhìn thấy vẻ kiên quyết của cô, Thế lo lắng nên gọi cho chị Bình, nhờ chị ấy khuyên can Phương giúp mình. Nhưng trong điện thoại, chị Bình mắng cho Thế một trận. Mày tự làm tự chịu, vợ mày chịu đựng quá nhiều rồi, bây giờ nó đi là đúng. Mày tưởng chăm con dễ lắm mà. Để xem khi nuôi con mày có thấy sung sướng như mày nghĩ không. Thế cầu xin: Em biết lỗi rồi, nhưng cô ấy không chịu tha lỗi cho em thì làm sao mà em sửa lỗi được. Chị gọi cho cô ấy nói vài lời cho em đi, em năn nỉ chị đó. Tao thử gọi rồi mà không được. Chị gọi Zalo ấy, Zalo cô ấy vẫn hoạt động, nhưng cô ấy chặn em rồi. Được rồi, để tao gọi thử xem. Thế mừng lắm vì trước giờ Phương và Bình rất thân thiết, như chị em ruột thịt. Anh hy vọng Phương sẽ nghe theo lời chị Bình mà rút đơn lại. Thế nhưng khi chị Bình gọi lại, giọng chị ủ rũ: Em nó nói không thay đổi quyết định đâu. Nó nhắn mày chuẩn bị mà chăm một đứa đi. Em chăm làm sao được mà chăm, trước giờ em có chăm bao giờ đâu. Thế trước kia Phương nó cũng có chăm đâu, nhưng bản năng làm mẹ buộc nó phải biết điều đấy thôi. Tao nói trước cho mày biết, chăm một đứa bé không dễ dàng đâu. Nhiều khi đi vệ sinh còn không được nữa. Rồi mày sẽ hiểu những gì Phương nó trải qua để xem có sướng như mày nói hay không. Chị Bình tắt máy. Thế buông điện thoại xuống nền nhà, người bỗng lạnh đi rồi ngã xuống đất ngất lịm. Khi Thế tỉnh dậy, anh thấy mình đang trong bệnh viện, tay được truyền nước biển. Xung quanh mọi người đang nói chuyện hỏi thăm nhau. Chị Bình hỏi: Tỉnh rồi hả? Mày thấy trong người sao rồi? Đau ở đâu để tao còn gọi bác sĩ? Em không đau, nhưng em đói bụng quá. Thế mày muốn ăn gì? Cơm, bún, phở hay cháo? Dạ cơm đi. Đợi tao một lúc rồi tao đi mua ngay. Chị Bình chạy ù đi xuống căng tin, mua hộp cơm sườn loại ngon mang lên cho Thế ăn. Không quên mua thêm chai nước lọc. Lúc đưa cơm Thế hỏi: Ai đưa em vào đây vậy? Chị chứ ai. Chủ nhà gọi cho tao nói mày ngất xỉu, nên tao chạy sang đưa mày vào viện. Thế bác sĩ nói sao hả chị? Chị Bình ngập ngừng: Ăn đi rồi nói chuyện. Thế nhận thấy sự khác lạ của chị, cảm thấy lo lắng. Bình thường chị Bình thẳng thắn lắm, có gì nói đấy, không vòng vo bao giờ. Anh hỏi: Bộ có chuyện gì hả chị? Đợi Thế ăn xong, chị Bình mới nghiêm túc nói: Mày phải thật bình tĩnh nghe tao nói, chuyện gì cũng có hướng giải quyết hết. Bác sĩ nói mày bị ung thư phổi giai đoạn 2 rồi. Như sét đánh ngang tai, Thế kinh ngạc, cơ mặt co rúm, lắp bắp không ngừng: Chị vừa nói cái gì? Em bị ung thư? Không thể nào, em khỏe mà. Chị đùa em thôi đúng không? Chị Bình thở dài: Mới giai đoạn 2 vẫn chữa trị được, mày đừng có mà sợ. Bây giờ y học tiến bộ vượt bậc, đừng lo. Khuôn mặt nghiêm túc của chị Bình lúc này không giống như đang đùa, mà ai lại đem sức khỏe ra đùa kiểu này kia chứ. Chị Bình ngồi xuống cạnh Thế, hạ giọng dịu dàng hơn: Bác sĩ nói mày phải kiêng rượu thuốc lá hoàn toàn, ăn uống lành mạnh và tập thể dục điều độ thì sẽ khả quan. Thế thất thần ngồi co ro trên giường bệnh. Anh chưa bao giờ nghĩ rằng mình sẽ liên quan đến căn bệnh ung thư quái ác này. Chưa bao giờ nghĩ rằng vợ bỏ đi, bệnh tật lại kéo đến cùng lúc. Thế gần như suy sụp. Bác sĩ thăm khám lại cũng nói như chị Bình, bắt buộc phải cai rượu bia, thuốc lá thì mới điều trị được căn bệnh tử thần này. Trên đường về nhà, Thế ngồi trên xe im lặng không nói gì cả. Chị Bình biết Thế đang rất sốc nên ngỏ lời kêu Thế sang nhà mình ở ít hôm. Nhưng Thế từ chối. Anh chỉ lặng lẽ trầm mặc đi về nhà trọ rồi đóng cửa lại, nhốt bản thân ở trong đó rất lâu, suy nghĩ rất nhiều. Ngoài trời bỗng đổ cơn mưa, từng hạt rơi xuống mái nhà lộp cộp. Thế thấy lạnh quá. Ngày hôm sau anh đi làm sau một đêm mất ngủ,
người mệt mỏi, mắt thâm đen. Lúc ăn cơm, đồng nghiệp hỏi thăm, Thế cũng thật tình kể về tình trạng của mình. Đồng nghiệp nghe xong thì cũng an ủi anh vài câu, nhưng lúc vào nhà vệ sinh, Thế mới biết bộ mặt thật của bọn họ, nhất là Dũng, người thân với Thế nhất. Dũng đang phì phèo thuốc lá, nói với mấy người khác: Ê, bọn mày biết gì không? Thằng Thế nó bị ung thư phổi rồi đấy. Thật thế á? Giai đoạn mấy rồi? Nó nói bị giai đoạn 2, nhưng ung thư thì có nước chết chứ sống gì. Nhà nào có tiền thì sống lâu một chút, không có tiền thì chết sớm thôi. Dạo này bọn mày thấy nó có lạ lạ không? Ăn mặc thì lôi thôi, làm việc thì không tập trung, bị sếp mắng suốt. Chắc là nó biết bệnh nên sợ đấy. Mà thôi kệ nó đi, quan tâm làm gì. Tao thấy mày thân với nó lắm cơ mà, đi đâu cũng đi cùng, giờ nói vô tình thế. Ôi giời, thân thiết gì đâu, còn tiền thì chơi thôi. Tao nói cho bọn mày biết, nó bị vợ bỏ rồi nên mới thành ra bộ dạng đó. Thằng đó coi vậy chứ ngu lắm, tao nói gì nó cũng nghe hết. Lại còn mê gái nữa, lần nào chơi gái mà xài hàng cũ tao giạt ra. Thế mà nó có biết con mẹ gì đâu, ngu thì chết chứ bệnh tật gì. Tiếng Dũng cười vang vọng trong nhà vệ sinh. Thế không kiềm chế được, lao ra đấm vào mặt Dũng thật mạnh, khiến Dũng bất ngờ ngã nhào ra sau. Thế túm lấy áo Dũng, tiếp tục giáng thêm mấy cú đấm nữa. Đến khi có người kéo ra, Thế vẫn điên cuồng chửi: Thằng khốn nạn, tao chơi với mày hết lòng mà mày đối xử với tao như vậy à? Mày là thằng chó chết. Dũng đứng dậy cũng không vừa, xông đến đấm Thế liên tục. Hai tay của Thế bị mấy người kia giữ chặt, liên tiếp nhận những cú đấm kinh hoàng từ Dũng. Máu mũi máu miệng chảy ra ỏng ọc mà không phản kháng được. Tình cờ sếp của họ bước vào nhà vệ sinh, nhìn thấy cảnh tượng đó. Lúc này mấy người mới thả tay Thế ra, nhưng Thế không biết sếp đến, vẫn điên cuồng đánh lại Dũng. Hành động của Thế lọt vào tầm mắt của sếp, thế là tất cả đều bị gọi lên phòng giám đốc để nói chuyện. Đám người kia là một phe với nhau nên đổ mọi lỗi lầm lên đầu Thế. Chúng đồng loạt nói rằng Thế chủ động gây chuyện đánh nhau, còn Dũng chỉ phản kháng. Chính mắt sếp cũng nhìn thấy thái độ hung hăng của Thế lúc đó, nên của trách anh nhiều nhất. Phận làm nhân viên như thế, anh không dám cãi lại. Qua chuyện này, Thế đã hiểu rõ bộ mặt thật của những người mà anh từng hết lòng hết dạ thời gian qua. Anh Thái nói đúng, gặp chuyện mới biết ai là bạn, ai là bè. Ở công ty giờ đây, Thế hầu như không nói chuyện với ai cả. Anh chỉ chăm chú làm xong việc của mình, rồi chạy xe về phòng trọ tập nấu cơm. Lần đầu động vào bếp núc, Thế hết làm hư cái nọ lại hỏng cái kia. Rau củ không biết nấu thế nào, tất cả đều phải mở Google để tra cứu. Mấy hôm đầu cơm thì không sống cũng nhão, có khi làm thức ăn xong mới phát hiện quên cắm cơm. Những lần như thế, Thế luôn nghĩ về Phương. Anh tạo một nick Zalo khác, nhắn tin xin lỗi cô rất nhiều, van xin rất nhiều, nhưng Phương chỉ đọc mà không trả lời tin nào cả. Cô thật sự muốn dứt khoát với Thế rồi. Căn phòng bên cạnh vang lên lời hát Có không giữ mất đừng tìm. Sao mà giống với hoàn cảnh của Thế lúc này quá. Bên ngoài mưa lất phất rơi, Thế bật khóc, trong lòng tràn ngập hối hận. Thời gian lặng lẽ trôi qua, như chiếc lá thu rơi rụng xuống lòng đường khô cằn và xơ xác. Thế lại nhận được giấy triệu tập hòa giải lần thứ 2 của tòa án. Lần này Phương đến với mái tóc cắt ngang vai, trang điểm nhẹ nhàng, màu son cam phớt tôn lên làn da trắng, nhưng ánh mắt buồn vẫn che phủ nét đẹp ấy. Chiếc áo cổ lọ màu kem được phối với quần, đôi bốt màu đen bóng và chiếc áo măng tô bên ngoài khiến Phương trông thật đẹp. Phương đã từng đẹp như vậy, từng khiến trái tim Thế loạn nhịp và theo đuổi quyết liệt. Nhưng cơm áo gạo tiền cùng với những lo toan của cuộc sống đã quấn lấy Phương, lấy đi xuân sắc của cô, lấy đi nụ cười tươi tắn ngày ấy. Thời gian tàn khốc hay lòng người tàn khốc đây? Phương không có ý định thay đổi quyết định của mình. Thế cũng thôi níu kéo, anh đồng ý ly hôn và nuôi bé nhím. Vì cả hai đều thuận tình, tòa nhanh chóng giải quyết. Hai người không có tài sản gì chung nên mọi việc kết thúc rất nhanh. Bế bé nhím trên tay,
Thế bàng hoàng cứ ngỡ đây chỉ là một giấc mơ. Ly hôn rồi họ trở thành người lạ. Đã từng thương, anh là bố, em vẫn là mẹ, nhưng không còn gọi nhau những lời thân thuộc nữa. Kết thúc rồi, chỉ còn lại những hoài niệm riêng. Thế ôm nhím về phòng trọ của mình, đặt túi đồ của con bé xuống, trong đó có một mảnh giấy Phương để lại, căn dặn về cách chăm sóc và cho bé ăn uống. Nhìn con bé, rồi nhìn lại căn phòng trọ nhỏ, Thế bất giác nghĩ, ai sẽ chăm con để mình đi làm, ai sẽ cơm nước giặt giũ đây? Càng nghĩ Thế càng rối rắm. Cuối cùng anh gọi cho chị Bình để hỏi ý kiến. Chị Bình chạy sang thấy hai bố con đang ôm nhau. Chị thở dài hỏi, thế mày tính sao bây giờ? Thế lắc đầu, Em chả biết sao nữa. Làm sao đi làm được đây? Giờ gửi tư nhân ít cũng phải 1 triệu một tháng, chưa kể tiền bỉm sữa nữa. Gửi thì em không an tâm, mà không gửi thì không làm được việc. Chị Bình nhìn nhím rồi đáp, biết thế nhưng cũng phải gửi thôi. Đi sớm nó tự lập sớm. Giờ còn cách nào khác? Chính mày đã gây ra chuyện này thì còn trách ai được nữa. Mấy hôm đầu Thế xin nghỉ để tự chăm bé nhím, một đứa bé 3 tháng chưa biết nói. Thực sự khiến Thế không biết con bé muốn gì. Bé khóc anh đi pha sữa, nhưng con lại không chịu uống. Đến cái tã cũng phải vài lần mới mặc đúng cách. Chưa kể bé nhím gắt ngủ. Bế thì thôi, vừa đặt xuống là khóc ré lên. Bụng Thế đói meo nhưng không kịp ăn, muốn đi vệ sinh mà cũng phải nhịn. Lúc này Thế nhớ lại những lần Phương đầu bù tóc rối than thở. Khi đó anh chỉ gạt ngang, cho rằng cô giả vờ. Bây giờ anh đang trải nghiệm chính những gì mà cô đã trải qua. Ngày ngày tháng tháng, không những một mà tận 2 đứa con. Cô còn phải nấu cơm, rửa bát, giặt giũ quần áo và bao nhiêu việc không tên khác. Giờ đây Thế mới nhận ra những khó khăn mà Phương đã từng chịu đựng và những sai lầm của chính mình. Thế tự hỏi, sao Phương có thể làm được? Chị Bình nói đúng, bản năng làm mẹ đã khiến Phương như một siêu nhân thực thụ. Từ ngày có con, chưa bao giờ Thế nghe Phương kêu mệt hay bị ốm. Chưa từng thấy cô nói thèm món nọ món kia, quần áo cũng không mua. Một người vợ tốt như vậy mà anh cũng không biết trân trọng, để rồi đánh mất. Thế hối hận, tâm can tê dại. Anh gọi tên Phương, nhưng chỉ có màn đêm lạnh lẽo đáp lại. Rồi chị Bình tìm được cho bé nhím một trường tư nhân nhận trông trẻ từ 6 tháng tuổi trở lên. Họ nhận nhím với chi phí 1,2 triệu đồng một tháng, trông từ 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Nếu đón muộn sẽ bị tính tiền thêm. Thế quay cuồng với công việc và thời gian đưa đón con. Về nhà anh lại tất bật dọn dẹp, giặt giũ quần áo của hai bố con. Lắm hôm Thế chẳng ăn gì vì nhím quấy khóc, bắt anh phải bế dỗ dành. Cứ như vậy hơn 1 tuần trôi qua, Thế mệt mỏi thấy rõ, người sụt cân trông thấy. Anh thiếu ngủ, mắt thâm quầng. Lúc này Thế ước như thời gian có thể quay trở lại thì tốt biết bao. Nhưng trên đời này làm gì có chuyện quay ngược thời gian. Những gì đã qua là mãi mãi. Giống như nước mắt, chúng chỉ chảy xuôi chứ chưa bao giờ chảy ngược. Tầm hơn nửa tháng trôi qua, Thế thực sự kiệt sức. Những đêm thiếu ngủ khiến anh ngủ gà ngủ gật ở công ty, bị sếp mắng và đòi đuổi việc. Gần đây anh đi muộn về sớm, công việc không đảm bảo tiến độ. Ông trời một lần nữa thử thách Thế khi nhím bị ốm. Cô giáo không nhận trông, yêu cầu chờ bé hết ốm mới gửi lại được. Thế không còn phép nghề làm, xin sếp thì bị mắng, dọa sa thải. Cuối cùng anh đành nhờ đến chị Bình. Chị nhìn hai bố con thở dài. Đấy, thấm chưa? Trông con có sướng hay không? Thế sụi lơ như một sợi bún thiêu. Em sai rồi, chị trông nhím hộ em ít hôm có được không? Khi nào con hết ốm, em cho đi lớp lại. Em không nghỉ làm được nữa. Giá mà có Phương ở đây thì tốt quá. Em nhớ cô ấy và nhớ sâu quá. Chị Bình nghiêm giọng. Con đường này là do mày tự lựa chọn. Phải chi ngay từ đầu mày trân trọng nó thì đâu ra cơ sự như hôm nay. Ngày xưa áo mày mặc cái nào cũng thẳng thớm, giờ thì khác gì cái rẻ lau đâu. Mày sai, quá sai rồi Thế ạ. Thế cúi đầu giọng nghẹn ngào. Em biết, nhưng Phương sẽ không tha thứ cho em đâu.
Em nhắn bao nhiêu tin cô ấy cũng không trả lời. Chắc hẳn cô ấy hận em lắm. Đến em còn hận bản thân mình, ngu ngốc đâm đầu vào đám bạn xấu rồi bỏ mặc vợ con. Em chỉ mong sau này Phương được hạnh phúc, mong có người bù đắp những vất vả mà cô ấy đã trải qua. Chị Bình nhìn Thế hỏi: Thế sao mày không nghĩ đến việc thay đổi để kéo cô ấy về bên mày, để con có đủ bố mẹ? Bản lĩnh của mày ở đâu? Mày vô dụng đến thế à? Câu hỏi của chị Bình khiến Thế ngước mắt lên nhìn. Nhỉ, sao mình không nghĩ ra? Anh tự nhủ, Thế sẽ thay đổi, sẽ chinh phục lại Phương một lần nữa. Từ hôm đó Thế chính thức bỏ thuốc lá. Anh mua kẹo cao su, sau mỗi lần thèm thuốc lại lấy một viên nhai để giảm cơn thèm. Ban đầu hơi khó khăn, nhưng anh tin mình sẽ làm được. Thế tập trung hết sức vào công việc. Giờ nghỉ trưa anh tranh thủ gọi cho chị Bình để hỏi thăm tình hình của nhím. May thay, vào tay chị Bình con bé ngoan hẳn. Đến chiều Thế sang đón nhím, thấy bé tươi rói, cười đùa với bố, không còn cáu gắt như trước. Chị Bình mời ở lại ăn cơm, nhưng Thế từ chối. Thôi em mua thức ăn cả rồi, để lại không ngon. Thế cầm tay nhím vẫy chào chị Bình. Nhím chào bác Bình đi nào. Hai bố con rời đi, lên xe cẩn thận rồi về nhà trọ. Ăn cơm bên nhà chị Bình xong, giờ Thế chỉ cần nấu thức ăn cho mình là được. Thế ăn cùng chị Bình cũng được, thức ăn để ngăn đông cũng không sao, nhưng anh muốn rèn luyện khả năng nấu nướng của mình, cũng là để hiểu rõ những vất vả mà Phương đã trải qua. Có thể bây giờ Thế nấu chưa ngon, nhưng anh không bỏ cuộc, nhất định sẽ cố gắng hết sức để tìm lại tình yêu ngày đó. Cuộc sống bố đơn thân chưa bao giờ hết vất vả, nhiều lúc Thế rất mệt mỏi, nhất là những đêm nhím khóc ngất không chịu nín. Ôm con thơ trên tay, nước mắt Thế cũng chảy xuống. Lắm lần anh muốn buông xuôi mọi thứ, để mọi chuyện tới đâu thì tới, nhưng cũng may lý trí đã kéo lại bản ngã của chính mình. Thời gian dần trôi, vậy là đã 3 tháng kể từ ngày Thế và Phương ly hôn. Trời đã cuối đông, sắp đến Tết. Chút nắng nhẹ sưởi ấm mùa đông lạnh lẽo. Thế gọi cho bà Niên, trước là để hỏi thăm sức khỏe, sau định nói việc anh và Phương đã chia tay. Nhưng chưa kịp mở lời, bà Niên đã trách móc: Anh xem, dạy lại vợ anh đi chứ. 2 tháng nay số lần nó gọi cho tôi đếm trên đầu ngón tay đấy. Dâu người ta hàng ngày gọi thăm bố mẹ chồng, gửi quà bánh thuốc thang bồi bổ, còn nó thì... Bà Niên chặt lưỡi rồi nói tiếp: Tôi nói thật, tôi tiếc cái Hòa ghê gớm. Con bé ngoan ngoãn hiền lành, giỏi giang thế mà ngày xưa anh không chịu. Giờ nó lấy thằng dưỡng đầu thôn, tù tì 2 trai 1 gái, đứa nào cũng béo ú lanh lợi, không như 2 con vịt rời nhà anh, tí là mang vào viện. Thế cắt ngang lời bà Niên: Con nào mà chẳng là con. Mẹ này, mẹ đừng so sánh như vậy mà tội cháu. Với lại con chọn Phương vì con thấy cô ấy phù hợp với con. Mẹ thương con thì hãy thương cô ấy, chứ đừng nói những lời chia rẽ. Bà Niên kinh ngạc. Mọi lần bà nói thế thì Thế lúc nào cũng đứng về phía bà. Lần này sao lại như vậy? Hay là nó bị con kia làm gì rồi? Bà khóc lóc: Mày sao thế hả con? Vì một đứa người dưng không đầu không đuôi mà mày lại cãi lại mẹ mày đấy à? Mẹ mày mang nặng đẻ đau, cuối cùng không bằng một đứa xa lạ. Ôi trời ơi, tôi khổ quá đấy mà. Mẹ ơi mẹ đừng nói thế. Con chỉ mong mẹ đừng so sánh như vậy nữa. Phương là người biết chuyện, cô ấy không hỗn láo đâu. Nó mà biết chuyện, nó đã không lo lắng rồi. Lúc con không ở nhà, nó nói chuyện với mẹ rất láo. Mẹ không biết mày ưng nó ở điểm gì luôn đấy. Thế không muốn tranh cãi thêm, cũng không nói chuyện hai người đã ly hôn. Anh nói mấy câu cho qua rồi tắt máy dỗ nhím ngủ. Khi chỉ còn lại một mình Thế thênh thang trên giường, anh thấy thật cô đơn, thèm mùi hương của Phương, thèm nghe cô ấy nói chuyện, thèm bữa cơm nóng hổi và bát canh chua nấu xấu, cá kho tộ. Giờ này cô ấy đang làm gì nhỉ? Cảm xúc ùa về, Thế lấy điện thoại và Zalo nhắn tin cho Phương. Anh hỏi thăm về Sâu, muốn gặp con bé, cũng như để Phương thăm nhím. Lần này Phương trả lời cô đồng ý cuối tuần sẽ gặp. Vậy em cho anh địa chỉ, anh với nhím sẽ sang. Không cần đâu, tôi với Sâu sẽ tự sang.
Thế biết Phương không muốn anh biết nơi ở của cô, anh cũng không dám vồ vập. Cô chịu gặp đã là một niềm vui lớn đối với anh, từ từ rồi tính tiếp. Cuối tuần Thế dậy thật sớm, quét dọn nhà cửa sạch sẽ. Hôm nay tâm trạng anh vui đến lạ kỳ, giống như thuở mới yêu, chuẩn bị đi hẹn hò, vừa lâng lâng vừa hồi hộp. 8 giờ Phương bế Sâu đến, còn mang theo mấy món đồ chơi. Đúng là không gì bằng mẹ với con. Vừa thấy Phương, Nhím đã giang tay đòi bế. Lúc Phương chuyển Sâu cho Thế, hương thơm dịu nhẹ từ người cô ấy thoảng qua, làm Thế cảm thấy thật dễ chịu. À đúng rồi, đây là mùi nước hoa mà Phương thích nhất, và Thế cũng từng rất thích nó. Nhím dạo này có ngoan không? Thế trả lời, à chắc là do anh không hiểu con muốn gì, nên đôi lúc cũng không được ngoan lắm. Anh cố tình nói vậy, nhưng Phương chỉ nhàn nhạt đáp lại, từ từ anh sẽ hiểu. Thôi, cái gì cũng cần thời gian cả. Phương à. Phương không để Thế nói hết câu đã vội nói tiếp. Cô biết Thế sắp nói gì. Sáng nay con đã ăn gì chưa? Chưa, lúc vừa dậy anh cho Nhím uống sữa. Em và Sâu chắc chưa ăn đâu nhỉ, đúng không? Anh đi mua gì đó cả nhà mình cùng ăn nhé. Thế xách xe chạy đi mua cháo dinh dưỡng cho con, đồng thời mua luôn thịt cá về để nấu cơm. Hôm nay anh quyết định trổ tài nấu ăn cho Phương xem. Trên đường về gần nhà, xe bị xịt lốp, Thế phải để xe ngoài đầu ngõ và đi bộ, tay xách đồ lỉnh kỉnh. Đến khi trước cửa phòng, anh thấy Phương đang dọn dẹp, tay chân thoăn thoắt, còn hai đứa con nhỏ thì chơi với nhau. Thế lùi vào một góc len lén nhìn Phương. Trong lòng anh tự hỏi, có phải cô ấy vẫn còn tình cảm với mình hay không, nên mới giúp mình dọn nhà. Anh rón rén từng bước nhẹ đi vào. Phương đang quay lưng dọn bếp, không hay biết Thế đang tiến đến. Bất ngờ Thế ôm lấy Phương từ phía sau, ôm thật chặt, áp khuôn mặt mình vào lưng cô và nói, Phương, anh nhớ em lắm, rất nhớ em. Phương vùng vẫy, anh làm gì vậy, bỏ tôi ra. Cho anh ôm em một chút thôi mà. Vợ ơi, vợ của anh. Anh bị ngáo đấy à? Ai là vợ anh? Tôi đã không còn là vợ anh mấy tháng trước rồi. Anh sai rồi Phương. Anh sai rồi. Anh không thể sống thiếu em được đâu. Anh cần em, cần con. Anh không thể nào sống thiếu em. Anh xin em cho anh một cơ hội để chuộc lại những lỗi lầm mà anh đã gây ra. Anh xin em mà, Phương. Xin em hãy nghĩ đến Sâu và Nhím mà tha thứ cho anh đi. Em... Phương cười nhạt. Không ai thiếu ai mà chết đâu, anh yên tâm. Thời gian sẽ làm anh thích nghi được với mọi thứ thôi. Như thế này sẽ tốt cho cả tôi và anh. Thi thoảng cho các con gặp nhau là được rồi. Bỏ tôi ra, hoặc là tôi sẽ đi về ngay. Thế không dám manh động, từ từ buông tay ra, rời khỏi thân người đã từng quen thuộc. Anh cúi đầu. Anh xin lỗi. Phương không đáp, chỉ lặng lẽ đổ cháo ra bát rồi đút cho Nhím ăn. Nhím ngoan ngoãn ngồi trên ghế ăn ngon lành, không quấy phá chút nào. Em cho con ăn đi, anh đi nấu cơm nhé. Phương không trả lời nhưng cũng không từ chối. Thế bắt đầu làm cá. Nhớ rằng Phương thích ăn cá hấp vào mùa đông. Ngoài phòng Phương dõi mắt nhìn theo. Thấy Thế vụng về làm cá, cô muốn làm giúp nhưng kìm lòng. Phương nghĩ phải để anh ta trải nghiệm, nếu không anh mãi mãi không hiểu được những vất vả của mình. Hạnh phúc là do hai người cùng nhau gây dựng mới có được. Loay hoay cả buổi, Thế cũng giải quyết xong cá và rau củ, rồi bắt đầu lao vào nấu nướng. Phương ở ngoài chơi với hai con. Bọn trẻ cười khúc khích, Phương cũng vui vẻ. Nhìn vào họ giống như một gia đình hạnh phúc, nhưng tâm can cả hai lại đang rạn vỡ từng đoạn. Nấu xong, Thế đi tắm rửa sạch sẽ rồi dọn cơm ra bàn. Anh cẩn thận gắp cho Phương miếng cá to nhất. Đây, em ăn thử xem có vừa miệng hay không. Lần đầu tiên ăn cá do Thế nấu, tuy trong lòng rất vui, nhưng Phương vẫn tỏ ra không mặn mà. Bình thường. Thế nhẹ nhàng đáp. Anh biết là chưa ngon, nhưng anh sẽ cố gắng. Em ăn tạm đi nhé. Bữa cơm trôi qua nhanh chóng. Sau đó Thế đề nghị đưa hai đứa nhỏ đi mua quần áo. Sắp Tết rồi.
4 người vào một cửa hàng quần áo trẻ em đang lúc chọn đồ. Một tiếng gọi cất lên: Phương! Tiếng gọi đó khiến cả Phương và Thế đều quay lại. Phương cười lên tiếng: Anh Quang, anh cũng đi sắm quần áo đấy à? Quang đáp: À, anh chờ chị đi mua đồ cho cháu. May quá gặp Phương ở đây. Em đi mua đồ cho con đấy à? Nào, Sâu ơi, có nhớ bác Quang không? Đang cúi người xuống nựng bé Sâu đang trên tay Phương, Thế lên tiếng hỏi: Đây là... Quang nhìn Thế, sau đó nhìn sang bé Nhím và trả lời: Tôi là Quang, bạn của Phương. Thế cũng giới thiệu: Tôi là Thế, bố của Sâu và Nhím. Quang gật đầu rồi quay sang nói với Phương: Hôm trước em để quên bộ quần áo của Sâu lại, mẹ anh đã giặt sạch sẽ rồi. Mẹ bảo anh rủ em ngày mai sang ăn cơm. Anh định chiều mới gọi cho em, nhưng gặp em ở đây thì nói luôn. Ngày mai có dịp gì vậy anh? À, ngày mai là sinh nhật mẹ anh, nhưng chỉ làm đơn giản thôi. Mẹ nói em với Sâu nhất định phải đến đây. Mai anh sang đón em nhé. Vâng, tầm mấy giờ hả anh? À, tầm khoảng 5-6 giờ. Nhưng 4 giờ anh sang đón hai mẹ con nhé. Ngày mai có cả cô anh ở nước ngoài về. Cô nói muốn gặp em. Dạ vâng, cũng được ạ. Quang đảo mắt nhìn quanh cửa hàng, sau đó chọn 2 chiếc váy công chúa đưa cho Phương. Đây, em xem cái này. Sâu nhà mình mà mặc lên thì chắc là xinh lắm nhỉ? Phương gật gù. Xinh đấy. Anh tinh mắt thật. Nào, Nhím, Sâu, để mẹ ướm thử xem nào. Đẹp lắm, 2 công chúa của mẹ xinh nhất nhá. Quang mỉm cười. Đây, bác Quang tặng cho 2 công chúa nhá. Lúc này Thế không kịp được, vội vàng lên tiếng: Cảm ơn ý tốt của anh, nhưng anh cứ mua cho cháu anh đi. Con chúng tôi tự mua được. Nói rồi Thế lấy 2 chiếc váy trên tay Phương trả lại cho Quang, khiến Quang ngơ ngác. Sao thế? Cái này tôi tặng cho các cháu mà. Cơn ghen của Thế cuộn trào, anh nói: Tôi tự mua cho con, không cần anh phải phiền lòng. Đi thôi em. Thế một tay bế Nhím, một tay kéo Phương ra ngoài. Phương chau mày hỏi: Anh làm cái gì vậy? Đang xem đồ tự dưng kéo tôi ra đây làm gì? Đi, chúng ta đi cửa hàng khác. Chỗ này không đẹp hơn sao? Không, quá trời đồ đẹp. Anh đã bảo không mà. Anh biết cái gì đẹp mà nói. Đi, để anh đưa em đi. Phương biết thừa Thế đang ghen, nhưng lại thản nhiên làm như không biết, giữ khoảng cách với anh, không hỏi han gì cả. Sự hờ hững của Phương càng khiến Thế lo sợ. Anh ra sức gợi chuyện, quan tâm đủ kiểu, giống như hồi mới tán tỉnh cô. Nhưng giờ đây Phương không còn là cô gái ngây ngơ, dễ hài lòng nữa. Cô đã làm mẹ của 2 đứa con, nên mọi việc làm đều được cô suy nghĩ rất kỹ. Sự hờ hững của Phương càng làm cho Thế khao khát có được cô hơn. Sau khi mua xong quần áo cho 2 đứa, 4 người cùng nhau về nhà. Thấy trời cũng đã chiều, Phương ôm Nhím từ giã ra về. Thế níu lại: Ở lại ăn cơm đi em, anh nấu nhanh lắm. Không cần đâu, chiều nay tôi có hẹn rồi. Hẹn với ai? Sao lúc nãy không thấy nói? Có vấn đề gì sao? Không, nhưng Phương, chúng ta cho nhau một cơ hội đi em. Anh hứa sẽ không bỏ bê em và con. Anh hứa sẽ ngoan mà. Phương im lặng một lúc, tầm 2 phút sau mới trả lời: Cơ hội của anh vẫn ở đó, không có ai lấy hay giành giật gì của anh cả. Chỉ là sao? Là sao hả em? Phương đáp giọng bình tĩnh nhưng lạnh lùng: Chỉ là một đời quá dài. Tôi không muốn sống vì cảm giác của người khác nữa. Tôi cũng không muốn cả đời sống nhà thuê, phải đôn đáo lo tiền bạc từng tháng. Tôi không muốn sống tạm bợ. Nói xong Phương bế Sâu ra khỏi nhà. Thế lẩm bẩm: Một đời quá dài, không muốn tạm bợ. Cả đêm đó Thế trằn trọc mãi không ngủ được. Nhìn Nhím say giấc, anh tự nhủ rằng mình phải cố gắng nhiều hơn nữa. Anh biết chỉ khi nỗ lực 100.000 lần hơn, anh mới có thể cho Phương và các con một cuộc sống thoải mái. Nghĩ là làm. Từ ngày hôm sau, Thế ở công ty làm việc vô cùng nghiêm túc. Sự thay đổi của anh khiến đồng nghiệp và sếp đều kinh ngạc. Sau giờ làm, Thế chạy về phòng trọ tất bật chăm sóc Nhím. Anh tập nấu ăn, giặt giũ
và cố gắng làm thêm vào buổi tối. Những hôm Nhím quấy khóc, anh thức trắng đêm nhưng vẫn cố hoàn thành công việc. Thế tận dụng khả năng nói và giao tiếp tiếng Nhật của mình để nhận phiên dịch cho các công ty khác. Cuối năm nhờ sự chăm chỉ và quyết tâm, anh kiếm được một khoản kha khá. Cầm tiền trên tay, anh ghé vào cửa hàng vàng bạc mua cho Phương một chiếc lắc tay. Anh hẹn cô đến thăm con trước khi về quê ăn Tết. Thật ra hôm nay là sinh nhật Phương, anh muốn tặng cô một bất ngờ. Nhưng niềm hân hoan của Thế nhanh chóng vụt tắt khi Phương từ chối gặp. Quang cúi người xuống nựng bé Sâu đang trên tay Phương. Thế nhìn cả hai hỏi: "Đây là..." Quang ngước lên đáp lời: "Tôi là Quang, bạn của Phương." Thế cũng giới thiệu: "Tôi là Thế, bố của Sâu và Nhím." 25 Tết, thủ đô đông đúc. Trong căn nhà trọ, Thế cẩn thận gấp quần áo vào vali để hai bố con lên đường về quê. Từ ngày Phương mất điện thoại, Thế không liên lạc được với cô nữa. Anh muốn gặp, muốn nói chuyện nhưng không còn cách nào. Đang bận rộn, anh nghe tiếng bước chân ngoài cửa kèm theo giọng nói quen thuộc: "Tôi vào thăm con một lúc có được không?" Thế bất ngờ xen lẫn vui mừng: "Phương, em vào đi nào." Phương đặt Sâu cạnh Nhím, cởi bớt quần áo cho con. Thế lắp bắp: "Anh cứ tưởng..." "Tưởng gì?" "À, không có gì. Sâu, sang bố bế nào." Thế bế Sâu lên nhận ra cô bé đã tăng cân. Anh mỉm cười: "Nay Sâu hình như tăng cân hả em? Bế thấy nặng tay hơn lần trước." Sâu đã tăng gần 2 cân rồi. Dạo này ngoan lắm, không hay ốm vặt nữa, ăn ngủ theo giờ giấc. Còn Nhím có nhớ mẹ không?" Hai người lớn bế hai đứa nhỏ cưng nựng chúng. Sâu này bụ bẫm hơn, má phúng phính, mặc chiếc đầm đỏ trông rất xinh. Mùi nước xả vải thoang thoảng từ quần áo của Sâu khiến Phương khẽ mỉm cười. Phương quay sang Thế hỏi: "Khi nào anh về quê?" "Mai anh về." "Còn anh, bố mẹ anh đã biết chuyện chúng ta chưa?" "À, anh chưa nói." "Anh có thể để hai đứa ăn Tết với tôi được không? Mẹ anh không thích con gái, tôi sợ." Em định ăn Tết ở đâu?" "Tôi sẽ về với bố. Anh để tôi đưa hai đứa về quê ra mắt ông ngoại nhé. Từ trước đến giờ ông chưa thấy cháu cũng được, nhưng để anh đưa mẹ con em về, một mình em chăm hai con sao được." "Thôi, không cần phiền anh đâu, mẹ con tôi đi được." Thế nhích lại gần Phương, giọng trầm ấm như xưa: "Đừng nói xa lạ như vậy mà em. Cũng đã lâu rồi anh không thăm bố. Nhân dịp này thăm hỏi sức khỏe của bố luôn." "Anh biết bố tôi không thích anh cơ mà. Với lại chúng ta đã ly hôn rồi, anh không cần ngại đâu. Cứ lo cho anh đi." "Thôi, bây giờ xã hội tốt xấu không phân biệt được đâu. Cứ để anh đưa mẹ con em về. Em vào nhà an toàn thì anh sẽ đi ngay. Bây giờ bắt cóc nhan nhản, thủ đoạn cũng tinh vi lắm." Hương nghe xong cũng hơi sợ. Sáng nay cô vừa đọc được một vụ đánh thuốc mê trên xe khách, nên vì sự an toàn của hai đứa nhỏ, cô gật đầu đồng ý. Hai người hẹn ngày mai cùng xuất phát. Tối hôm đó Phương định bụng thăm Nhím một chút rồi về, nhưng tự dưng cô thấy Nhím hắt xì liên tục, chảy mũi và bắt đầu nóng lên. Cô vội vã kêu Thế đi mua nhiệt kế và kiểm tra. Đúng là con bé bị sốt nhẹ lại húng hắng ho. Phương lo lắng hỏi: "Dạo này con bé có sốt không? Anh có thuốc hạ sốt ở nhà không?" "Có, anh có mấy gói. Để anh đun đun bình nước, em lau người cho con với cả lấy vài cái khăn." Phương bế Nhím. Con bé bắt đầu khó chịu quấy khóc. Cô đưa Sâu cho Thế rồi dùng khăn ấm lau mát cho Nhím. Dỗ dành một lúc lâu con bé mới chịu ngủ trong vòng tay của cô. Thế nhìn đồng hồ đã khuya nên đề nghị: "Khuya lắm rồi, đêm nay em ở lại đây nhé. Cũng không thể về trong tình trạng con ốm như thế này được." Phương đồng ý ở lại. Cô bế Nhím, còn Thế cho Sâu ngủ. Hai đứa con nhỏ ngủ rồi, còn hai người lớn ngồi nhìn nhau trong không gian có chút ngượng ngùng. "Em có đói không? Anh đi mua gì cho em ăn nhé." "Thôi, tôi nấu bát mì ăn được rồi, anh ngủ trước đi." "Anh ăn với em, anh cũng đang đói đây." Phương định đi nấu nhưng Thế ngăn lại: "Thôi em ngồi nghỉ đi, nãy giờ bế con mệt rồi, để anh nấu, nhanh lắm." "Vâng." "Bát mì với cái trứng chiên ốp la nhé." Thế nấu mì cảm thấy ấm áp lạ thường. Lần này anh còn thấy bát mì ngon hơn mọi khi. Đêm đó Phương ngủ với con trên giường, còn Thế ngủ dưới đất. Trời đã rất khuya nhưng Thế không ngủ được.
Nhìn lên thấy Phương vẫn còn thức, anh hỏi: Dạo này em làm gì? Công việc có vất vả không? Em làm linh tinh thôi, cũng không vất vả lắm. Còn anh? Anh vẫn làm ở công ty cũ, mọi việc vẫn bình thường. Nhưng từ khi em đi, anh nhận ra một số điều mà đáng ra trước đây anh nên nhận ra sớm hơn. Có lẽ anh đã không mất em. Cả hai im lặng, bốn bề im lặng, đến mức chỉ còn tiếng thở nặng nề. Trong thâm tâm cả hai đều vô cùng rối bời. Sáng hôm sau Nhím không những không hạ sốt mà còn sốt cao hơn, quấy khóc nhiều hơn. Tay chân con bé nổi chấm đỏ nên Phương nói: Không được rồi, con bé sốt cao quá, chắc phải đưa đi viện thôi. Anh gấp vài bộ quần áo với tã sữa đi. Cả nhà bốn người bồng bế nhau vào phòng khám gần đó. Bác sĩ thăm khám và chẩn đoán Nhím bị bệnh tay chân miệng, cần ở lại theo dõi thêm. Con bé nhõng nhẽo vì không ăn được, uống sữa cũng ít, khóc lóc đòi mẹ bế suốt. Thế bế sâu, phải đến chiều bác sĩ mới cho về và hẹn ngày mai tái khám. Vậy là kế hoạch về quê của Phương không thực hiện được. Con ốm đau thế này, phải ở lại theo dõi. Vốn định sang thăm Nhím một chút rồi về, nên Phương không mang theo quần áo. Nhân lúc hai đứa nhỏ ngủ, cô chạy về phòng trọ của mình lấy quần áo cho cô và Sâu, cùng sữa tã thêm cho con, quần quật suốt ngày trong căn phòng cũ. 2 ngày như vậy trôi qua, Nhím chỉ uống được một chút sữa, chứ không ăn được cơm hay cháo. Hai đứa nhỏ chơi với nhau rộn rã cả căn phòng. Thấy đã là 28 Tết mà Thế vẫn chưa về. Bà Niên sốt ruột gọi cho con trai. Phương thấy vậy thì nói: Anh về quê thì về đi, kẻo mẹ anh trông. Thế lắc đầu: Thôi, con đang ốm, sao anh để em một mình được? Năm nay không về thì sang năm khác, thiếu gì cơ hội. Với lại anh muốn về thì cả nhà mình cùng về. Phương cười một cái, đôi mắt đượm buồn. Mẹ anh không thích tôi từ trước đến giờ, anh cũng biết mà. Với lại chúng ta có là gì của nhau nữa đâu. Câu nói của Phương làm Thế nhói lòng. Anh tiến đến ôm lấy cô, giọng trầm xuống: Anh xin lỗi. Giờ xin lỗi cũng không còn tác dụng nữa, coi như đã trả hết duyên hết nợ cho nhau rồi. Phương, em cho anh một cơ hội sửa chữa những sai lầm của mình. Em cho anh 1 năm thôi. Anh sẽ cho em và các con có cuộc sống tốt hơn. 1 năm thôi em, đến lúc đó đi rồi nói. Anh sợ rằng người ta sẽ cướp mất em. Em có thể hứa với anh trong vòng 1 năm tới em sẽ không quen ai được không? Tôi chả hứa hẹn gì cả. Anh bỏ tôi ra để tôi còn ngủ. Bỏ ra đi. Thế liều mình xoay người Phương lại, hôn lên cánh môi cô một cách cuồng nhiệt. Dụ Phương có chống đối, nhưng hai tay Thế giữ chặt lấy cô, không để vụt mất. Rồi anh dùng sức ép cô xuống giường, phủ thân người cao lớn của mình lên. Phương phản kháng giống như cá vùng vẫy trên mặt nước, nhưng sức cô không đủ để chống lại Thế. Một lúc sau cô cũng vô thức ôm lấy anh. Đêm đó hai người hòa quyện vào nhau sau những ngày xa cách. Nhím bị tay chân miệng nên chị Bình cũng sang thăm, cũng khuyên ở lại theo dõi vì đi đường xa mệt mỏi, lại chia cách hai đứa nhỏ cũng tội. Cho nên năm nay Phương và Thế ăn Tết tại đây. Nhân lúc Phương không để ý, chị Bình huých vai Thế: Này, thời cơ đến rồi, con nắm bắt được không là do mày đấy. Em biết rồi. Chị đừng nói chuyện bố mẹ. Chị đừng nói chuyện với bố mẹ chuyện bọn em ly hôn nhá. Tao biết rồi, cố lên, mày làm được mà. Vâng, anh chị đi đường cẩn thận ạ. Thế chạy ra chợ mua thực phẩm về trữ mấy hôm Tết, còn mua cả mấy nhánh đào về trưng cho có không khí. Phương không nói gì cả, chỉ tập trung lo cho hai đứa nhỏ mà thôi. Sáng 29 Tết, Quang tìm đến. Lúc này Phương đang tắm. Thế hỏi: Anh đến đây làm gì? Tôi đến tìm Phương. Cô ấy không có ở đây. Quang liếc đôi dép của Phương. Cô ấy mang đôi khác rồi, anh đi về đi. Sâu còn ở đây thì cô ấy ở đây. Quang đáp. Muốn đợi thì ra quán mà đợi. Tôi bảo rồi, cô ấy không có ở đây. Dứt lời Thế đóng cửa lại trước sự ngạc nhiên của Quang. Thế còn mở nhạc to để Nhím và Sâu không bị quấy rầy. Phương tắm xong ngạc nhiên hỏi: Sao anh lại đóng cửa vậy? Bác chủ nhà phun thuốc diệt muỗi cuối năm nên mình đóng cửa lại để không có hơi bay vào. Em đừng mở cửa ra nhé,
Kẻo các con hít vào không tốt đâu. Phương tưởng thật, ngồi xuống chải tóc. Thế lại nói: Phương này, tay anh đột nhiên đau quá, em giặt hộ anh 2 bộ quần áo kia nhé. Thế làm ra vẻ nhăn nhó. Phương không nghi ngờ gì nữa, đồng ý đi giặt. Quang bên ngoài gọi mấy tiếng nhưng không ai trả lời. Thế nhanh tay gọi bác chủ nhà nói có người rình mò khu nhà, nên bác vội vã đuổi Quang đi. Trong này Thế nhanh tay lấy điện thoại của Phương và chặn Quang. Xong xuôi anh thở phào một cái. May mà Phương không phát hiện ra. Anh nghĩ vì tình yêu đành tiểu nhân một chút vậy. Chớp mắt đã đến đêm 30 Tết. Những dòng xe đi chơi đón giao thừa tấp nập. Thế quay sang hỏi Phương: Đêm nay nhà mình đi đón giao thừa nhé. Anh đưa Nhím và Sâu đi xem bắn pháo hoa. Thôi muộn lắm, 2 đứa nó không thức được đâu. Đâu, năm nay 9 giờ đã bắn rồi em ạ. Mình cho con xem xong rồi về, Tết mà. Thế năn nỉ mãi nên Phương đồng ý. Họ đèo nhau trên chiếc xe máy chậm chậm đi dưới lòng đường đông đúc, rồi tìm đến một chỗ xem pháo hoa. Đúng 9 giờ, những tiếng pháo vang lên, ánh sáng rực rỡ nở đầy trời. Người người lấy điện thoại ra quay, còn Thế nghiêng người sang hôn lên má Phương, rồi nhoẻn miệng cười. Chưa bao giờ Thế thấy pháo hoa lại đẹp như thế. Trải qua mấy ngày Tết bên nhau, Phương dần bớt giữ khoảng cách với Thế. Anh vui lắm, liên tục pha trò cho ba mẹ con vui. Đây là năm đầu tiên Thế không uống rượu ngày Tết. Cả nhà quây quần bên mâm cơm nóng hổi. Thỉnh thoảng đến rủ Phương đi đâu đó, nhưng cô từ chối vì muốn dành thời gian cho các con. Thoáng cái đã mùng 5 Tết, Phương cho 2 đứa con ăn vừa nói với Thế: Ngày mai tôi đi làm lại, nên chiều nay tôi với Sâu về. Nhím cũng đã khỏe lên nhiều rồi, nhưng tôi sẽ sang thăm thường xuyên. Có phiền anh không vậy? Không, không phiền chút nào cả. Em muốn sang lúc nào cũng được, bố con anh luôn đợi mà. Nơi này vẫn mãi là nhà của em. Phương lảng tránh câu nói đó bằng cách quay sang cho con ăn. Cô vẫn muốn thử thách Thế thêm một thời gian nữa. Vòng xoáy của thời gian xoay không hồi kết. Nhưng Thế bây giờ đã khác hẳn Thế năm xưa. Anh biết từ chối những cuộc vui vô bổ, chăm chỉ làm việc suốt cả năm qua. Hôm nay anh còn được sếp cân nhắc lên làm trưởng nhóm với mức lương tăng thêm gần 3 triệu. Chưa kể việc anh nhận thêm công việc phiên dịch hợp đồng tiếng Nhật và môi giới đất đai. Sự cố gắng kiên trì đó cuối cùng cũng đã được đền đáp. Thế liên tục môi giới thành công hàng chục mảnh đất giá trị. Anh đứng ra vay ngân hàng một khoản kha khá, cộng với số tiền tích góp bấy lâu, mua được một căn nhà trong ngõ. Ngày đi làm sổ đỏ, Thế mừng đến mất ăn mất ngủ. Anh gọi Phương bịa chuyện mình bị quẹt xe. Phương không nghi ngờ gì, lập tức chạy đến địa chỉ anh nói. Đến nơi thấy Thế không sao, cô cáu: Anh bị hầm đấy à? Tự dưng gọi tôi ra đây làm gì? Thế cười nắm tay Phương dẫn vào căn nhà. Phương ngơ ngác: Anh đưa tôi đi đâu đấy? Bộ anh định giở trò gì à? Thế quay lại cười nhẹ, nhưng lần này nụ cười ấy không còn vẻ bông đùa như trước. Anh siết nhẹ tay cô khẽ nói: Cứ đi đi rồi em sẽ biết. Yên tâm, anh sẽ không gạt em nữa đâu. Phương im lặng, cô không nói thêm gì, chỉ bước theo anh, lòng ngổn ngang bao nhiêu cảm xúc. Hơn 1 năm qua, những nỗi đau, thất vọng và những giọt nước mắt cô từng nuốt vào trong đã khiến trái tim cô dần trở nên chai sạn. Gió chiều thoảng qua làm tóc Phương bay nhẹ. Đôi mắt cô nhìn xa xăm về phía chân trời mờ ảo. Cuối cùng cả hai dừng lại trước một căn nhà mới xây, nằm lọt thỏm giữa mảnh vườn xanh mướt. Bức tường trắng tinh khôi, mái ngói đỏ tươi nổi bật giữa không gian yên bình của vùng quê. Phương tròn mắt nhìn ngôi nhà ngập ngừng hỏi: Đây là đâu? Anh đưa tôi vào nhà ai thế này? Thế không trả lời ngay. Anh nhẹ nhàng kéo cô đi qua từng gian phòng. Mọi thứ trong nhà đều mới tinh, từ bộ bàn ghế gỗ giản dị cho đến những chậu hoa giấy nở bung bên cửa sổ. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt như chứa đựng điều gì đó sâu sắc. Em thấy ngôi nhà này thế nào, có thích không? Phương sững người, lắc đầu khó hiểu. Nhà người ta tôi thích làm gì? Anh hôm nay bị sao vậy? Giở cái trò gì thế? Thế cười, nụ cười hiền chưa từng thấy.
Anh rút từ túi áo ra một quyển sổ đỏ đặt vào tay Phương. Cô đón lấy, vừa mở ra, cô lắp bắp, giọng run run. Cái này là sao? Nhà này của anh à? Thế nhìn cô, đôi mắt rưng rưng nhưng vẫn nở nụ cười ấm áp. Không phải của anh, mà là của chúng ta. Phương à, từ khi em đi, anh mới hiểu mình đã mất đi điều quý giá nhất. Anh đã sai quá nhiều. Anh đã khóc, đã sợ hãi những đêm dài không có em. Anh nhận ra cuộc đời này anh không thể thiếu em. Nói rồi Thế quỳ xuống, từ túi áo rút ra một chiếc nhẫn bạc sáng lấp lánh. Anh đưa đôi mắt đầy hy vọng nhìn cô. Phương, đũa có đôi, giày có cặp. Anh cũng vậy. Anh rất cần có em. Hãy tha thứ cho anh làm lại cơ hội từ đầu nhé, vợ của anh. Cả không gian như ngừng lại. Phương đứng lặng, nước mắt bất giác rơi xuống má. Trái tim tưởng đã khép lại giờ lại thổn thức từng hồi. Cô nhìn Thế, nhìn chiếc nhẫn trong tay anh, rồi đưa mắt về phía căn nhà mới thơm mùi vôi vứa. Thời gian qua, cô biết anh đã cố gắng nhiều thế nào, anh đã thay đổi ra sao, nhưng cô cũng đã quen với những vết thương cũ, quen với sự đề phòng. Bỗng dưng từ phía sau, tiếng bước chân dồn dập vang lên, rồi tiếng hò reo của trẻ nhỏ vang vọng giữa buổi chiều. Mẹ ơi, mẹ đồng ý đi. Phương quay lại, nhìn nhím và Sâu đang ôm bó hoa hồng to đùng, khuôn mặt lấm tấm mồ hôi. Hai đứa trẻ chạy đến, chìa hoa ra trước mặt cô. Nhím lắp bắp, giọng ngọng nghịu. Mẹ lấy bố Thế đi, bố Thế ngoan rồi mà. Sâu cũng hùa theo, đôi mắt long lanh như ánh sao. Mẹ ơi, mẹ, con muốn ở với bố. Phương không kìm được nữa, ôm chầm lấy hai đứa nhỏ, nước mắt tuôn rơi như mưa. Thế từ từ đứng dậy, tiến lại gần, nhẹ nhàng đeo chiếc nhẫn vào tay Phương. Anh khẽ nói, giọng nghẹn lại. Anh sẽ không để em và các con phải khổ nữa, anh thề. Hạnh phúc như ùa về, vỡ òa trong căn nhà mới xây. Không gian bỗng rộn ràng tiếng cười, tiếng trẻ con bi bô, tiếng gió thoảng đưa hương đồng quê vào từng ô cửa. Ngày hôm sau, anh Thái và chị Bình cũng ghé qua, mang theo mấy món đồ nội thất còn thiếu. Gian nhà nhỏ bỗng chốc trở nên ấm cúng, đổ đầy. Ngày tân gia, không khí rộn ràng tiếng chào hỏi của họ hàng, tiếng cười khúc khích của lũ trẻ quanh sân. Phương thoáng lo lắng khi thấy bà Niên mẹ Thế bước vào, nhưng khác hẳn trước đây, bà tiến lại gần, cầm tay Phương thật chặt, giọng run run. Mẹ xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Mẹ đã sai. Suốt một năm qua mẹ đã suy nghĩ rất nhiều. Mẹ chỉ mong con tha thứ cho mẹ. Phương sững người, nước mắt trực trào. Cô chưa kịp nói gì thì bà Niên đã tiếp lời. Cảm ơn con vì đã gửi thuốc thang, quả cáp cho mẹ. Dù mẹ từng đối xử không tốt với con, mẹ thực sự cảm động. Phương nhìn Thế, ánh mắt khó hiểu. Thế liền chen vào cười hì hì. Thôi mẹ nhắc làm gì nữa, từ nay mẹ phải thương vợ con nhiều hơn đấy nhá. Cả nhà bật cười, tiếng cười giòn tan hòa vào buổi chiều yên ả. Ngoài sân, ánh hoàng hôn trải dài trên con đường làng thân thuộc, nhuộm vàng mái nhà mới. Thế nhẹ nhàng kéo Phương vào lòng, khẽ hôn lên má cô thì thầm. Phương, cảm ơn em đã quay về bên anh. Trong vòng tay anh, Phương thấy lòng mình an yên kỳ lạ. Bao nhiêu sóng gió đã qua, bao nhiêu tổn thương rồi cũng nguôi ngoai. Bây giờ trong căn nhà mới này, cô tin mình sẽ lại có thể bắt đầu một hạnh phúc mới. Lúc này Phương mới nói sự thật cho Thế biết. Thật ra cô ra đi là nhờ anh Thái và chị Bình giúp đỡ chỗ ăn, chỗ ở. Mọi chuyện đều do chị Bình sắp xếp để thay đổi anh. Căn bệnh ung thư cũng chỉ là chiêu trò hù dọa để Thế lòi mặt ra những người bạn xấu và nhận ra bài học. Về phía Quang, dù anh rất chân thành, nhưng khi thấy Phương hạnh phúc, anh cũng chúc phúc để cho cô. Chỉ cần em hạnh phúc là anh đã vui rồi. Dòng bão qua đi, cầu vồng xuất hiện trên bầu trời trong xanh. Thế không còn giao du với bạn bè xấu, tích cực làm việc và chăm sóc gia đình.
Mỗi ngày đều xắn tay áo lên làm việc nhà. Hôm nào Phương về muộn, trên bàn cũng đã có cơm canh thơm ngon. Thế đã giữ đúng lời hứa, yêu thương và đồng hành cùng Phương đi hết những bước đường đời còn lại. Quý vị thân mến, người ta vẫn thường nói gia đình là bến đỗ bình yên nhất của cuộc đời. Nhưng câu chuyện của Phương lại khiến chúng ta không khỏi xót xa về sự vô tâm của người chồng trong gia đình. Là người vợ, Phương đã gánh vác mọi việc, chịu đựng vất vả hy sinh thầm lặng vì chồng, vì con. Nhưng đáp lại những cố gắng ấy, cô chỉ nhận được sự thờ ơ, coi thường từ người chồng, người luôn xem bạn bè là trên hết, còn mái ấm gia đình lại bị bỏ mặc phía sau. Mặc dù câu chuyện này đã được nhân cách hóa một số tình huống, nhưng nó mang đến cho chúng ta một bài học sâu sắc. Chỉ khi ốm đau, bệnh tật, mất mát hay thất bại, con người ta mới nhận ra được ai là bạn, ai là bè, và điều gì mới thực sự quan trọng trong cuộc đời. Hạnh phúc gia đình không tự nhiên mà có, đó là sự vun đắp từ tình yêu, sự sẻ chia và thấu hiểu lẫn nhau, mỗi thành viên trong gia đình, và giữ gìn hạnh phúc khi còn có thể, bởi một khi đánh mất đi rồi, có hối tiếc cũng không thể lấy lại được nữa. Quý vị thân mến, sau khi nghe xong câu chuyện này, những thói quen xấu đầu tiên mà bạn muốn người bạn đời của mình thay đổi là gì? Hãy bình luận để biết đâu người chồng, người vợ của mình nghe được và điều bất ngờ sẽ xuất hiện. Hãy chia sẻ quan điểm của mình ở dưới bình luận bên dưới quý vị nhé. Câu chuyện ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.